Vậy làm thế nào bạn biết liệu thuật toán phát hiện đối tượng của bạn có hoạt động tốt hay không? Trong video này, bạn sẽ học về một hàm gọi là giao trên hợp. Và chúng ta sử dụng hàm này để đánh giá thuật toán phát hiện đối tượng của bạn, cũng như, trong video tiếp theo, sử dụng nó để thêm một thành phần khác vào thuật toán phát hiện đối tượng của bạn, để làm cho nó hoạt động tốt hơn nữa. Hãy bắt đầu nào! Trong tác vụ phát hiện đối tượng, bạn cũng cần phải xác định vị trí của đối tượng. Vì vậy, nếu đó là hộp giới hạn ground truth, và nếu thuật toán của bạn xuất ra hộp giới hạn này màu tím, đây là một kết quả tốt hay xấu? Vì vậy, hàm giao trên hợp, hay IOU, tính toán giao trên hợp của hai hộp giới hạn này. Vì vậy, hợp của hai hộp giới hạn này là khu vực này, thực sự là khu vực, bạn biết đấy, chứa trong cả hai hộp giới hạn, trong khi giao là khu vực nhỏ hơn ở đây. Vì vậy, hàm giao trên hợp làm là tính toán kích thước của phần giao. Đó là khu vực được tô màu cam và chia cho kích thước của phần hợp. Đó là khu vực được tô màu xanh lá cây. Và theo quy ước, rất nhiều tác vụ thị giác máy tính sẽ đánh giá câu trả lời là đúng nếu IOU lớn hơn 0,5. Và nếu hộp giới hạn dự đoán và hộp giới hạn ground truth trùng nhau hoàn toàn, thì IOU sẽ là 1 vì phần giao sẽ bằng phần hợp. Nhưng nói chung, miễn là IOU lớn hơn hoặc bằng 0,5, thì câu trả lời sẽ trông ổn, nó sẽ trông khá ổn. Và theo quy ước, rất thường xuyên 0,5 được sử dụng làm ngưỡng để đánh giá xem hộp giới hạn dự đoán có đúng hay không. Đây chỉ là một quy ước. Nếu bạn muốn nghiêm ngặt hơn, bạn có thể đánh giá một câu trả lời là đúng chỉ khi IOU lớn hơn hoặc bằng 0,6 hoặc một số khác. Nhưng IOU càng cao thì hộp giới hạn càng chính xác. Và vì vậy, đây là một cách để ánh xạ việc xác định vị trí đến độ chính xác, nơi bạn chỉ cần đếm số lần một thuật toán phát hiện và định vị chính xác một đối tượng, mà bạn có thể sử dụng một định nghĩa như thế này về việc đối tượng có được định vị chính xác hay không. Và một lần nữa, 0,5 chỉ là một quy ước do con người lựa chọn, không có lý do lý thuyết sâu sắc cụ thể nào cho nó. Bạn cũng có thể chọn một số ngưỡng khác như 0,6 nếu bạn muốn nghiêm ngặt hơn. Đôi khi tôi thấy mọi người sử dụng các tiêu chí nghiêm ngặt hơn như 0,6 hoặc có thể là 0,7. Tôi hiếm khi thấy mọi người giảm ngưỡng xuống dưới 0,5. Bây giờ, điều gì thúc đẩy định nghĩa của IOU như một cách để đánh giá liệu thuật toán định vị đối tượng của bạn có chính xác hay không? Nhưng nói chung hơn, IOU là thước đo sự chồng lấp giữa hai hộp giới hạn. Trong đó nếu bạn có hai hộp, bạn có thể tính toán phần giao của chúng, tính toán phần hợp của chúng và lấy tỷ lệ của hai khu vực. Và vì vậy, đây cũng là một cách để đo lường mức độ giống nhau của hai hộp. Và chúng ta sẽ thấy điều này được sử dụng lại theo cách này trong video tiếp theo khi chúng ta nói về loại bỏ không cực đại. Vì vậy, đó là tất cả cho IOU hoặc giao trên hợp. Đừng nhầm lẫn với khái niệm giấy nợ của một IOU. Trong đó nếu bạn cho ai đó mượn tiền, họ sẽ viết cho bạn một tờ giấy, nói rằng, ồ, tôi nợ bạn số tiền này, vì vậy đó cũng được gọi là IOU. Đó là một khái niệm hoàn toàn khác, nhưng có lẽ thật tuyệt khi hai cái tên này, hai thứ này có một cái tên tương tự. Vì vậy, bây giờ, được trang bị định nghĩa này về IOU, giao trên hợp. Trong video tiếp theo, tôi muốn thảo luận với bạn về loại bỏ không cực đại, một công cụ bạn có thể sử dụng để làm cho đầu ra của IOLO hoạt động tốt hơn nữa. Vì vậy, hãy chuyển sang video tiếp theo.